Alo, Dung hả? Anh muốn nói chuyện với em. Được, anh sẽ tới đó. Ba. Con ngồi đi, ba muốn nói chuyện. Lát nữa con về mình nói chuyện sau được không ba? Con ở nhà đi. Tại sao cứ mỗi lần ba muốn nói chuyện với con là con tìm cách tránh né là sao? Thôi được rồi, ba nói đi, con nghe đây. Ba sẽ cho con để cổ phần bên Lộc Phát trong 1 quý. Sau đó, nếu báo cáo tài chính cho thấy công ty đó lỗ, ba sẽ rút cổ phần lại. Ba. Không nói nhiều, ba chán gây lộn với con lắm rồi. Anh Dương. Em làm cái trò gì vậy? Anh nói cái gì? Em đi gặp Lam, nó ba lắp ba xăm cái gì vậy? Ai cho em cái quyền đó? Em làm vậy là vì công ty. Bác Duyên cũng không đồng ý chuyện đó mà anh. Em làm như vậy là chỉ vì em thôi, đúng không? Anh nói đúng. Vì em một phần thôi. Em không muốn anh vì cổ mà phá hoại cái công ty. Cũng không muốn anh bị bác Duyên lao hoài. Em thôi đi. Anh nhắc cho em nhớ, em là thư ký. Việc của em là thực hiện tất cả những việc mà công ty anh giao. Đừng có can thiệp vào bất cứ chuyện gì của anh. Em rõ chưa? Bà tính ngồi đó niệm Phật chờ nó về đó à? Ông đi ngủ trước đi, kệ tôi. Cái kiểu gì mà cha nói vài câu là đùng đùng bỏ đi là sao? Say xỉn rồi mới mò về. Không có việc gì mà bà phải ngồi chờ. Xót ruột gì nó. Bây giờ tôi lo cho con tôi cũng không được sao? Không biết thằng nhỏ nó suy nghĩ cái gì. Nó có viết nhật ký không ta? Tạp chí giới dẫn này bác coi làm gì? Không lẽ thằng Dương? Cảm ơn anh nha. Đừng hiểu lầm nữa nha. Tôi muốn chúng ta luôn chân thành với nhau, như là những người bạn. Hỏi vi khuẩn thể thực hiện âm mưu làm thêm nhiều gia đình nhiễm bệnh. Ta đã xâm chiếm vết bẩn rồi. Hả? Cái gì vậy? Đậm đặc quá. Vết bẩn đã bị tẩy sạch. Trời ơi, tiêu đời vi khuẩn rồi. Thêm sức mạnh tăng cường mới tẩy sạch vết bẩn, diệt mọi vi khuẩn, viện Pasteur chứng nhận. Pond's trắng hồng rạng rỡ với Lycopene, nuôi dưỡng từ sâu bên trong, đánh thức vẻ đẹp trắng hồng làn da, cho bạn rạng rỡ đón chào cuộc sống. Pond's trắng hồng rạng rỡ. Thêm một đơn gọi món nữa đây. Để có món ăn ngon, người đầu bếp phải tập trung cao độ.
Trong quá trình chế biến, các vết dầu mỡ bị cháy dính, khô đi và bám chặt trên mặt bếp. Nhưng giờ tôi chỉ cần tập trung nấu nướng vì đã có Cif giúp tẩy sạch các vết cháy bám này. Kem tẩy Cif mới chứa hàng triệu tinh thể làm sạch siêu nhỏ sẽ thấm sâu và loại bỏ hoàn toàn những vết cháy bám cứng đầu cho bề mặt sáng bóng. Kem tẩy Cif mới sạch vết bám, sáng bề mặt. Sao cậu không gọi điện cho tôi? Cậu biết chuyện Dung tới tìm Lam chưa? Tôi biết. Vậy thì sao? Bây giờ chỉ còn tôi và cậu. Cậu có thể nói thật, tại sao cậu lại đầu tư vào Lộc Phát? Tôi tưởng cậu hiểu chứ. Tôi chỉ hiểu những điều bên ngoài, còn thực chất của chuyện này chưa chắc tôi đã hiểu. Vậy cậu nghĩ tôi đầu tư vì mục đích gì? Thì tôi không hiểu nên tôi mới hỏi cậu đó. Cậu không làm gì Lam, và đây cũng không phải là mối đầu tư béo bở để cậu phải đổ tiền vào. Rồi ba con cậu xung khắc, nhân viên của cậu đến mắng thẳng vào mặt Lam. Tất cả những điều đó làm tôi phải suy nghĩ về hành động của cậu. Vậy tôi cố tình làm vậy để gây chuyện cho Lam à? Nếu thật cậu nghĩ như vậy, tôi không còn gì để nói với cậu hết. Cậu sao vậy? Giữa chúng ta có chuyện gì mà phải vòng vo? Tôi không hiểu thì cậu phải giải thích đi chứ. Dương, bây giờ tôi chán ngán tất cả những chuyện này rồi. Tôi sẽ đi du học. Còn cậu yêu ai, trả thù ai, mặc sát cậu. Anh Nhật. Anh Nhật, có chuyện gì vậy? không có gì đâu em, anh sẽ giải thích sau. Nhưng Đi thôi. bằng cấp hồ sơ giả là sao? Chị ra đây. Công an họ chỉ yêu cầu anh Nhật đi hợp tác điều tra vì họ vừa phát hiện giấy tờ anh Nhật tại nơi làm hồ sơ giả. Nhưng tại sao họ lại yêu cầu anh Nhật đi hợp tác điều tra? Vì họ thấy là anh Nhật có giấy tờ hồ sơ tại nơi làm việc đó. Nhưng tại sao giấy tờ của anh Nhật lại nằm ở chỗ mấy người đó chứ? Chị kỳ ghê, sao em biết được? Công an họ còn đang điều tra mà. Mời anh. Anh ngồi đi. Tôi không hiểu chuyện này ra làm sao cả. Anh bắt tôi phải khai báo, tôi không biết phải khai báo cái gì. Tại sao hồ sơ của anh lại có ở nơi chuyên làm giấy tờ giả? Làm sao mà tôi biết được? Tôi cũng không hiểu tại sao họ lại có hồ sơ của tôi. Anh đã gặp người đàn ông này chưa? Tôi chưa từng gặp người này. Anh cố nhớ lại đi. Tôi xin khẳng định tôi chưa từng gặp người đàn ông này. Tính đến thời điểm này, anh đã trực tiếp nộp vào bao nhiêu cơ quan rồi? Anh có nhớ đó là những cơ quan nào không? Năm nay tôi hơn 30 tuổi rồi. Tốt nghiệp cũng gần chục năm nay. Đi làm ở mấy chục công ty, nộp hồ sơ xin việc ở mấy chục nơi. Làm sao tôi nhớ được? Anh không thể trả lời như vậy. Anh phải nhớ. Các anh biết đó, những người chuyên làm cái việc này thì thường có trong tay cả trăm hồ sơ gốc của rất nhiều người. Họ chỉ cần dùng thủ thuật thay tên đổi họ trong hồ sơ của tôi là có thể bán ra cho một người có nhu cầu rồi. Thôi dần vậy đi. Nếu các anh biết được ai là người đứng đầu cái đường dây làm giấy tờ giả mạo này, tôi sẵn sàng đứng ra đối chất với anh ta.